với ứng dụng SEO đó sẽ trở nên tốt hơn. Em cảm ơn ạ. Anh chị nào sẽ tin rằng nếu mình đem SEO đó này mình về mình dạy lại, chia sẻ lại cho tổ chức thì tổ chức của mình mọi người cũng sẽ có những mối quan hệ tốt hơn. Cảm ơn anh chị. Và anh chị nào nghĩ rằng sau khi mình phục vụ họ rất hiểu về SEO đó, mình kinh doanh thành công hơn. Cảm ơn các anh chị. Quay sang người bên cạnh, vỗ vai họ và nói kinh doanh chứ không có bán hàng. Rồi, sau khi tạo hệ thống cho anh em rồi, để anh em biết làm bao nhiêu bước rồi gặp khách hàng như thế nào, rồi vận hành cỗ máy đó ra sao, thì điều tiếp theo Supermood sẽ làm đó là hệ thống xong rồi nè nha. Supermood sẽ tạo ra cái này gọi là trách nhiệm giải trình. Supermood có một kế hoạch phát triển cho anh em với những con số cụ thể. Supermood không đưa chỉ tiêu một tháng và bắt anh em chạy, mà Supermood giải thích cho anh em tại sao anh đưa cho em tháng này 1,2 tỷ, là bởi vì tháng trước và tháng trước nữa em đã bán được 1 tỷ. Tại sao anh đưa cho em 1,2 tỷ? Vì em nhìn là anh đã lên kế hoạch cho đội nhóm của mình, sẽ có thêm những cuộc giới thiệu sản phẩm với các đối tác, sẽ có thêm các chương trình thi đua tưởng thưởng, các chương trình khuyến mãi dành cho khách hàng. Và 1,2 tỷ này em chia lại đi mỗi tháng, mỗi tuần là bán bao nhiêu? Có 300 triệu à? Rồi 300 triệu em chia xuống 7 ngày đi, có bao nhiêu đâu? Tức là Supermood làm cho anh em hiểu rằng chỉ tiêu nó không có khó, bằng cách là chia nhỏ ra cho anh em và cầm tay chỉ việc cho anh em với những cái mà mình gọi là hệ thống. Vì các anh chị nghe kỹ chỗ này nè, đây mới là chỗ giúp cho anh em thành công này. Hãy ràng cổ họ bằng những con số. Họ phải là người chịu trách nhiệm với những con số. Họ phải yêu con số, họ phải giỏi con số thì họ mới giàu được. Cho nên đừng sợ số nữa nha. Số là tiền, tiền đại diện cho số. Anh chị nào ở đây rất thích tiền? Giơ hết lên đi, có em nè. Anh chị nào ở đây rất thích tiền? Anh chị nào không chỉ thích tiền mà thích rất nhiều tiền? Anh chị nào thích có nhiều tiền và giúp nhiều người khác cũng có nhiều tiền giống hơn? Ok, quay sang người bên phải, vỗ vai họ và nói nhớ giúp tớ vậy nghe. Rồi, sau đó tiếp theo chỗ này, đây Supermood sẽ tạo ra cái gọi là nguyên tắc danh dự, nguyên tắc hành xử, luật tôn vinh. Các chị thấy cái việc này phong phú không? Không mỗi chữ cốt rõ rồi còn dừng ra rất là nhiều. Và tạm gọi là nguyên tắc danh dự đi ha. Nguyên tắc danh dự. Em thích chọn chữ này. Và đối với lại Supermood, cái này chính là cái chất kết dẫn các đồng đội làm với nhau. Cái này chính là cái công cụ giúp đè cái tính bích tóc trong người của chúng mình xuống. Cái này là cái giữ anh em ở bên cạnh nhau khi có bão giông xảy ra. Nguyên tắc danh dự. Các anh chị. Và đố các anh chị biết nguyên tắc danh dự này do ai lập ra? Do cả đội nha các anh chị. Chứ không bao giờ là do một người lãnh đạo ra nhé. Bởi vì đã là luật là phải do anh em cùng đóng góp và anh em cùng đồng ý thì anh em mới chơi được. Còn mà sưng vô nhà cái bắt là phải theo luật 1, luật 2, luật 3, luật 4, không chịu đâu nha. Phải ngồi lại với nhau. Vậy thì em hỏi thật nào, anh chị nào đã có luật cho đội của mình hoặc cho công ty của mình? Hơi ít là cảm ơn. Anh chị nào chưa có hả? Anh chị nào đã có luật danh dự cho gia đình của mình? Anh chị nào chưa có? Ôi sao đông thế vậy, em cảm ơn. Câu hỏi cuối này, anh chị nào có luật danh dự cho bản thân mình? Tuyệt vời. Anh chị nào chưa có? Những ai chưa có về nhà làm nhé. Phải có luật danh dự cho bản thân, cho gia đình, cho đội nhóm và cho tổ chức nha. Luật danh dự của mình ai lập? Mình lập. Rõ ràng cái này là chỉ có mình không ai làm được như mình hết đó. Nhưng luật danh dự của gia đình cả nhà, nghĩa là bố mẹ không được ép
thì bé với lại bố mẹ mới thực sự cản được cái luật đó là của cả nhà. Đừng có lấy cái quyền làm cha làm mẹ của chính mình xong rồi ép nó thực hành không nghe đâu. Thì đâu phải là của nó đâu nha. Ok. Rồi tiếp theo, hồi nãy mình học rồi ạ, phát triển cá nhân của Supermoon có mấy tư duy mà Supermoon trau rồi ạ? 4 tư duy. Vì sao cần 4 tư duy đấy? Bởi vì xung quanh cái công thức này nó có một cái tác nhân mà nó luôn luôn phá hủy toàn bộ công thức này, khiến một Supermoon dễ dàng chuyển sang Big Dog. Tác nhân đó là ai ạ? Là gì ạ? Đúng rồi, đó chính là tiếng nói nhỏ. Một cái giọng nói ở trong đầu này nè các anh chị. Và để kiểm soát tiếng nói nhỏ, các anh chị cần phải trau dồi 4 cái tư duy vừa rồi. Nó lên tiếng một cái, nó gặp tình cảm thì nó nói sao? Thôi đừng làm, suốt cuộc đời tôi nó tệ bạc như vậy, ông trời bất công quá. Nhưng khi mình gài bẫy đối thoại tiêu cực lại, mình vượt qua được tiếng nói nhỏ. Được chưa các anh chị? Rồi, bây giờ em muốn trước khi mình chia tay nhau, anh chị dành ra 1 phút thảo luận thật sự với người ngồi bên cạnh. Anh chị đang mạnh chỗ nào và đang chưa mạnh chỗ nào? 1 phút thảo luận bắt đầu. Bây giờ những anh chị đã có hết tất cả những tố chất này rồi, cô đọc giơ tay lại ạ. Rồi em cảm ơn các anh chị. Nếu các anh chị có tất cả những yếu tố này rồi thì các anh chị sẽ không thuộc đối tượng mà em sẽ đặt câu hỏi sắp tới. Tại vì các anh chị có hết rồi mà, đúng không ạ? Rồi, ai nghĩ rằng trong những điều này của mình thì kỹ năng bán hàng của mình đang yếu nhất? Cảm ơn các anh chị. Học sau đó xong rồi vẫn còn yếu mà. Mới đâu em chơi lại là ai nghĩ rằng kỹ năng bán hàng của mình đang là yếu nhất? Ok, những người vừa giơ tay
nếu mình trau dồi kỹ năng đấy thì mình sẽ thay đổi được kết quả thu nhập và chất lượng cuộc sống của mình. Tuyệt vời, em cảm ơn cả nhà. Rồi, ai nghĩ rằng kỹ năng xây dựng đội nhóm này tôi đang rất cần này, bởi vì tôi cực quá, tôi vất vả quá. Em cảm ơn cả nhà, rất tuyệt vời. Ai nghĩ rằng kỹ năng dạy lại cho đồng đội, kỹ năng giúp họ chuyển đổi mỗi một ngày là rất quan trọng đối với mình. Em cảm ơn các anh chị. Sao ba cái này khả năng giơ tay sao nó giống nhau quá vậy? Ai nghĩ rằng cái kỹ năng mà mình gọi là đóng gói á, tạo nó thành hệ thống, thành quy trình của mình đang rất yếu không? Cũng luôn hả? Em cảm ơn cả nhà. Ai nghĩ rằng từ xưa đến giờ mình chưa có thói quen xây dựng KPI mỗi ngày, chỉ tiêu mỗi ngày cho chính mình và cho nhân viên của mình ạ? Ôi đừng quá, em cảm ơn các anh chị. Em bắt đầu em thích nhóm mình cứ thà vậy đó, đúng không ạ? Rồi, ai nghĩ rằng nguyên tắc danh dự là chỗ yếu, xưa nay không có làm, cho nên mỗi lần có mâu thuẫn là đội nhóm nó tan rã? Em cảm ơn cả nhà. Vậy thì ai nghĩ rằng cái người mà mình cần phát triển nhất đó là chính bản thân mình? Cảm ơn các chị. Ai tin trong con người của chúng ta là một người anh hùng rất tài giỏi? Cảm ơn các chị. Ai chưa tin về điều đấy ạ? Ôi chỉ là em chưa à? Không tin nào? Em hỏi lại là ai rất tin bên trong mình có một con người rất tài giỏi? Đó, tuyệt vời. Nhóm này là nhóm đầu tiên mà khi em hỏi ai không tin, không ai giơ tay hết. Tại vì nếu không tin thì em mới nhận thức. Còn các anh chị tin nghĩa là các anh chị hiểu cái điều mà em hiểu rồi đó. Đúng không ạ? Trong mỗi chúng ta đều là một anh hùng. Cho nên hãy cho phép mình và cho phép người khác giúp mình để mình trỗi vượt tất cả những khả năng, tiềm năng mà khi Thượng Đế sanh mình ra, Ngài đã dành cho mình. Như vậy, em có thể giúp gì được cho các anh chị ạ? Nếu lần tới mình được gặp nhau, anh chị nào muốn em quay trở lại thủ đô Hà Nội nữa? Cảm ơn cả nhà. Và anh chị nào không chỉ muốn em quay trở lại mà muốn chúng mình sẽ có cơ hội để chúng mình đi cùng nhau nhiều hơn nữa trong việc phát triển kinh doanh hả? Em cảm ơn cả nhà. Như vậy thì bây giờ làm sao để mình gặp nhau? Ai, em hỏi thiệt nhé, ai thật sự muốn khai thác hết toàn bộ tài sản trí tuệ của thầy Lessinger đã cho em? Em cảm ơn các chị. Ai có cùng quan điểm giống em, Lessinger có hết những cái này rồi, đi đâu xa xôi, học đâu, học hết toàn bộ của thầy Le là đã tốt lắm rồi ạ? Cảm ơn các chị. Nhưng ai đồng ý với em rằng em dạy các chương trình của thầy Le bằng tiếng Việt giỏi hơn thầy Le? Cảm ơn các chị. Và ai đồng ý đi học tiếng Việt nó vui hơn đi học tiếng Anh à? Cảm ơn các chị. Ai đồng ý là bây giờ muốn gặp thầy Le đi ra nước ngoài vừa tiếng là vừa chi phí vừa xa xôi buồn lắm, học ở nhà với người Việt Nam của mình vui hơn nhiều ạ? Ok, em cảm ơn cả nhà. Vậy thì bây giờ có nhiều chương trình như vậy thì bây giờ mình phải biểu quyết với nhau chương trình tiếp theo. Nếu mình gặp nhau mình sẽ học cái gì? Xử lý từ chối là bán hàng, đúng không ạ? Rồi, ai nghĩ rằng cần phải lĩnh hội toàn bộ những kiến thức về bán hàng đỉnh cao của Lessinger ạ? Ôi, đông vậy hả? Lần trước thầy Lessinger đến Hà Nội mà rất nhiều người, em còn nhớ là Trọng ơi, hình như là cái hội trường này hôm đó có cả ngàn người ấy nhỉ? Mà chỉ có vài người bay vào Sài Gòn để tham dự chương trình của thầy thôi. Em muốn hỏi các anh chị lý do tại sao vậy? Không biết chương trình. Mọi người bảo là nhiều tiền. Vậy theo mọi người, Le dạy nhiều tiền, vậy thì em dạy nhiều tiền hay ít tiền? Không hẳn thiệt đó. Mọi người nghĩ em dạy nhiều tiền hay ít tiền à? Giữa một sản phẩm rất ít tiền với một sản phẩm giá trị cao, cái nào đảm bảo chất lượng hơn? Em luôn luôn có một nguyên tắc trong huấn luyện của em là em không làm mất đi cái giá trị của trí tuệ của Lessinger. Và em có một cái quan điểm tự thân của em nó cũng hơi cao cao một tí. Có nghĩa là em cũng không đánh giá quá bèo sức lao động của mình. Vì khi em đứng lớp, em chia sẻ với học viên, không bao giờ em nghĩ là em đang dạy cho mọi người, mà em chỉ chia sẻ lại những gì Lessinger đã giúp em và em đang giúp cho các doanh nghiệp khác ở ngoài kia.
Cho nên khi em đứng lớp và em chia sẻ với các anh chị, em không nghĩ rằng chương trình của em giá đều. Ai ủng hộ cho em khi có suy nghĩ đó? Em cảm ơn các anh chị. Nhưng em hứa với các anh chị là sau khi các anh chị học xong, các anh chị không hài lòng vì cảm thấy những cái gì các anh chị nhận được á, nó thấp hơn giá trị mà các anh chị đầu tư cho các lớp học, thì em sẽ trả tiền cho các anh chị. Ai nghĩ rằng như vậy rất là fair? Em cảm ơn cả nhà. Nhưng ai nghĩ rằng việc em tạo điều kiện cho các anh chị nhận lại tiền của em nghĩa là em đã không thực hiện được lời hứa của em và em làm mất đi thời gian, hy vọng của các anh chị, cái đó mới là đáng trách ạ. Cảm ơn các anh chị. Như vậy thì quay sang người bên cạnh, vỗ vai họ và nói không có cơ hội nhận lại tiền điều ấy được không? Em không dám kêu công, nhưng chính bởi vì cái giá trị tự thân như vậy, có một ngày em đến lớp như là lần đầu tiên em đến lớp, em luôn luôn rất là nghiêm túc soạn bài, soạn giáo án, điều chỉnh lại để làm sao cho các học viên của em hài lòng và hài lòng hơn về cái quyết định của họ, chứ không phải là em chẳng chuyện. Mong mọi người hiểu cho em được không ạ? Cảm ơn cả nhà. Như vậy thì học về bán hàng rồi, ai nghĩ rằng nếu vậy học luôn cả bán hàng và xây dựng luôn một đội nhóm kinh doanh luôn được luôn trong chương trình này? Ok, tuyệt vời. Ai nghĩ rằng là chỉ luôn cho các anh chị không phải là kỹ năng dạy mà kỹ năng thuyết trình uy lực để giúp các anh chị đứng ở trên sân khấu có kỹ năng tạo ấn tượng ngay từ mấy nốt nhạc đầu tiên các anh chị xuất hiện à? Ok, cảm ơn các anh chị. Như vậy thì nếu thế thì các anh chị mong muốn học một chương trình có cả 3 điều này đúng không ạ? Vậy thì anh chị nào muốn xử lý từ chối ở trong đây luôn hả? Rồi, em cảm ơn cả nhà. Và ai muốn sau khi xử lý từ chối xong, em tặng luôn bộ công cụ xử lý từ chối luôn. Ok, cảm ơn cả nhà. Rồi, nếu vậy thì em cần các anh chị tạo điều kiện cho em để em quay lại Hà Nội. Được không? Ai sẽ tạo điều kiện cho em quay trở lại Hà Nội? Em cảm ơn cả nhà. Vậy cho phép em giới thiệu một chương trình đầu tiên em làm sau khi Blessinger trao lại cho em được quyền dạy chương trình đó ở Việt Nam, được không ạ? Được không các anh chị? Em cảm ơn các anh chị. Như các anh chị biết là sau khi thầy dạy chương trình bán hàng bùng nổ về, anh chị nào đi học bán hàng bùng nổ rồi ạ? Cảm ơn các anh chị. Thầy nói rồi, lần tới chương trình bán hàng bùng nổ cho ai dạy ạ? Anh Huy sẽ dạy và thầy không dạy nữa. Và sau khi mà em suy nghĩ là làm thế nào để em có thể gửi đến người Việt Nam của chúng mình một chương trình bán hàng bùng nổ phiên bản đầu tiên của Blessinger và Teresa, thì em đã quyết định là cuối năm nay em sẽ làm một cái chương trình bán hàng và lãnh đạo đỉnh cao từ Blessinger, là một phiên bản phối hợp 3 kỹ năng màu đỏ trong công thức xây dựng doanh nghiệp thành công, để giúp các học viên của em học một lần thôi nhưng giải quyết được 3 vấn đề này. Anh chị nào quan tâm đến điều này? Cảm ơn các anh chị. Nếu vậy thì chương trình đó sẽ là chương trình 3 ngày chứ không phải là chương trình 2 ngày. Cho em chào các anh chị. Em không muốn là dạy bán hàng xong rồi lại giới thiệu dạy chương trình này, xong rồi lại giới thiệu dạy chương trình này, mất nhiều tiền lắm các anh chị ơi, và mất nhiều thời gian lắm. Đừng lãng phí như vậy, được không ạ? Cho nên em sẽ làm hết sức có thể để em sẽ chia sẻ với các anh chị 3 điều này trong chương trình này. Ok không ạ? Dạ vâng. Và em rất mong có cơ hội để mời các anh chị tham dự chương trình này. Anh chị nào nhất định sẽ cho em 3 ngày để tham dự chương trình này ạ? Cảm ơn các anh chị. Nhưng nếu giả sử số người tham gia chương trình này ở Hồ Chí Minh đông hơn thì anh chị nào sẵn sàng bay từ Hà Nội vào Hồ Chí Minh giao lưu luôn? Vài người à? Anh chị nào không muốn em lại Hà Nội giới thiệu chương trình này cho người Hà Nội à? Ôi thì là em cảm ơn cả nhà. Ok, nếu vậy thì em sẽ cố gắng sắp xếp để sẽ có một đợt ở Hồ Chí Minh và một đợt ở thành phố Hồ Chí Minh, và đây là chương trình ở Hà Nội mình sẽ cùng gặp nhau, đúng không? Ok nha. Rồi chúng mình sẽ học cái gì trong chương trình này?
Thứ nhất, các anh chị sẽ cùng em đào sâu 7 bước bán hàng đỉnh cao cho từng nhóm sale đó là như thế nào. Nghĩa là các anh chị sẽ có nhiều cơ hội thực hành hơn như các chương trình hồi nãy mà mình thực hành á, để giúp các anh chị phải biết bán luôn cho các nhóm còn lại. Hồi nãy là bởi vì thời gian không có nhiều, nhóm Chihuahua chỉ có một lần cơ hội để được đi qua bên nhà Pitbull thôi, và Pitbull cũng có một lần cơ hội để đi bán hàng thôi. Nhưng trong chương trình chuyên sâu này, các anh chị sẽ phải xoay vòng 5 vòng tất cả để các anh chị có thể ứng dụng ngay 7 bước bán hàng vào trong 5 nhóm sale đó của khách hàng của mình, được không ạ? 7 bước bán hàng theo phong cách sale đó mình sẽ áp dụng như thế nào? Anh chị nào quan tâm đến kỹ năng này rồi? Em cảm ơn anh chị. Rồi, điều số 2 mà các anh chị sẽ được học trong chương trình này đó là nghệ thuật xử lý từ chối đỉnh cao của Blair Singer, để giúp các anh chị gặp lời từ chối của Golden Retriever thì các anh chị xử lý như thế nào, gặp lời từ chối của Chihuahua thì các anh chị xử như thế nào, và đặc biệt gặp lời từ chối của cái con người này, cái tiếng nói nhỏ ở trong đây này thì các anh chị xử mình ra sao? Anh chị nào quan tâm đến kỹ năng này? Em cảm ơn các anh chị nha. Nghệ thuật xử lý từ chối đỉnh cao của Blair Singer. Rồi, điều thứ 3 các anh chị sẽ được học trong chương trình ngày hôm nay đó là nghệ thuật xây dựng một đội nhóm đẳng cấp Diamond, một team golden, em gọi là một đội nhóm Black Tail Team, để giúp các anh chị có khả năng tuyển và xây dựng cho mình một đội nhóm ngay từ trong lớp học, và họ sẽ bán hàng trong chương trình cho các anh chị xem đội nhóm kinh doanh vô địch bán hàng như thế nào. Anh chị nào quan tâm điều này? Cảm ơn các anh chị rất là nhiều nha. Và điều thứ 4 các anh chị sẽ được học trong chương trình ngày hôm nay đó là nghệ thuật thuyết trình uy lực của Blair Singer. Nghệ thuật thuyết trình uy lực của Blair Singer để giúp các anh chị có khả năng chinh phục khách hàng của mình, từ khách hàng 1-1 đến khách hàng nhóm đông như thế nào. Anh chị nào quan tâm đến điều này? Cảm ơn các anh chị rất là nhiều nha. Trong chương trình này chúng ta sẽ học các chương trình chuyên sâu 4 ngày, và đặc biệt trong kỹ năng bán hàng các anh chị sẽ được Hoài Hương cho các anh chị vào 2 cái games bán hàng chuyên sâu để giúp các anh chị có